Mời quý vị đi theo chân Cú Đúc TV vào khám phá cái chỗ này luôn nhá. Chỗ này là chỗ mà bà con đi múc nước ấy. Ui dồi ôi, trong này đẹp, đẹp lắm quý vị. Thôi nhân tiện đây cho quý vị cùng trải nghiệm nhá. Ui dồi. Ở đây luôn. Ở đây luôn. Bám vào cái vách đá xong bắt đầu không may trơn á là bị té lăn xuống cái này. Cái này là bà con ăn mỡ lợn đấy quý vị, mỡ heo ấy. Đây là cái giường. Đỡ nói đi lốt chạp bồi giờ. Gió. Ê, giường ngủ của anh chị thì nó như thế này. Quý vị khán giả thân mến, trong tất cả các hoàn cảnh trước đó mà Cú Đúc TV từng thăm qua thì có lẽ đây là hoàn cảnh mà dễ dàng nhất trên những cái cung đường mà Cú Đúc TV đã từng đi qua. Ngôi nhà mà chúng ta đang chuẩn bị khám phá và giúp đỡ nằm ở ngay cạnh cái đoạn đường bê tông như thế này. Xe Cú Đúc đi hoàn toàn tới nơi, cho nên video này Cú Đúc rất vui bởi vì đỡ mệt. Rồi, mở đầu video cho Cú Đúc xin phép giới thiệu sơ qua. Từ phía bên kia đổ lại thì thấy hàng rào đá kiên cố, nhưng mà nó được chắp vá bởi một đoạn tầm khoảng 5 mét. Đó là hàng rào nứa đã từ rất lâu. Thông qua mắt nhìn chúng ta có thể thấy làm từ rất lâu rồi. Đây, tiến nhẹ qua bên này. Đây, cái hàng rào đá kiên cố được xếp rất đẹp nha quý vị. Đẹp ơi là đẹp. Khi mà nhìn bằng mắt thường mình nhìn vào là mình cảm nhận được trọn vẹn, mình sẽ thấy đẹp hơn. Đây là một đây là một cái cửa chính ấy. Nhưng mà không hiểu sao chủ nhà đã lắp lại như thế này. Ở trong này là một cái không gian rộng ở trong này. Đấy. Còn cái ngôi nhà chính của bà con chính là cái ngôi nhà trên này. Lát nữa chúng ta sẽ vào bên trong. Cái hàng rào đá này nó được kéo dài, uốn lượn và bao bọc hẳn cái ngôi nhà này. Rồi, giới thiệu sơ qua như thế quý vị đều hiểu rồi. Chúng ta tiến vào bên này để đi vào cổng chính. Cái con đường này thì chủ nhà đã đập những từng viên đá nhỏ nhỏ xếp như thế này để mình có cái không gian rộng đi lên, hay lắm quý vị. Ở đấy, người Mông ở trên vùng cao này trước khi vào nhà luôn luôn phải thông qua một cái cánh cổng như thế quý vị. Đấy, nếu mà có điều kiện giàu có thì xếp nguyên luôn một cái cổng tường đá to và rất to. Nhưng mà hoàn cảnh này Cú Đúc TV thấy không đủ điều kiện để làm điều đó, đã làm một cái hàng rào bằng nứa như thế này. Đây, quý vị thấy đơn giản. Phía bên này thì có làm bằng đá, nhìn nó mộc mạc nhưng mà đẹp mắt quý vị. Đây, cái cửa này thì được làm bằng gỗ, không có bản lề mà chủ nhà đã cột cái dây như thế này quý vị. Nhìn nó đơn giản thô sơ lắm, nhưng mà bắt buộc phải có cổng. Mình mở hai cổng này ra, không biết gia đình có ở nhà không, nhưng mà mở cổng thì không sao. Nhưng mà người ta không ở nhà thì mở cửa chính để vào nhà thì mới là điều không nên. Mình sẽ bước vào trong hỏi xem có ở nhà không nhá. Ôi, mới đập vào nhà phát là Cú Đúc TV thấy gia chủ đã sắm cho mình hai cái tẹt đựng nước lớn rồi. Có lẽ ở đây là thiếu nước trầm trọng. Một tí nữa mình sẽ hỏi kỹ hơn. Vô đây thì không gian cũng rất là khá là rộng rãi đấy. Đây, ở phía bên dưới này cái hàng rào đá kia nó được bao bọc như thế, mở ra một cái không gian khá là rộng. Có lẽ là chủ nhà nuôi những con gà ở đây để những cái động vật nuôi nó đỡ phải bay ra ngoài đấy. Chó, mình nhìn thấy đây là cái cửa giống thôi. Được đóng chặt lại như thế này rồi. Đằng sau này là cái hậu. Để mình tiến vào đây xem. Có ai nhà không nhỉ? Nè bố nhất chế. Có quý vị đây. Bên này. Vâng. Có người nhà. Cửa mình ở bên này à? Em đến từ kênh Cú Đúc TV khám phá cuộc sống. Lên thăm gia đình anh một chút. Cuối tuần ở trong YouTube Cú Đúc TV. Nói tuần chỉ có. Anh có biết tiếng phổ thông không? Cậu bật dài luôn nhá là Chỉ bóc hay. Chỉ bóc hay. Chủ nhà mình không biết nói tiếng phổ thông nên Cú Đúc TV xin phép nói tiếng ở địa phương, rồi sau đó Cú Đúc dịch lại cho quý vị cùng hiểu rõ nhá. Cho em cái này đây tí nhỉ. Cái cửa chính của mình đây nhỉ, em cứ tưởng là bên ngoài. Cuốn say thì lúc họ trông nhắn đậu này nhá nó. Lúc họ trông nhắn nỉ. Đây là vợ của anh à? Nói giờ con tụi con nhỉ? Dâu tụi con niệm. Thế thì mình đi vào nhà một xíu. Pim hỗ trợ.
chúng ta vào ngôi nhà chính của hai vợ chồng ngày hôm nay. Anh năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Xong nó có tao cho xong rồi. Bây giờ gì xong? Biết chưa gì xong á? 38 tuổi quý vị, 38 tuổi trẻ. Thế là gia đình này còn trẻ. Đây mời chị vào đây. Con lớn nhất nữa sớm nữa nó. Hiểu. Chị cũng hơi ngại. Thế thì chị nhà mình bao nhiêu tuổi rồi? Con này, con tao chờ xong. Ý anh tí dạ anh luôn đi sống. Ý em bảo ý lên bếp chờ xong rồi. Bếp chờ chị sống. Bếp chờ chị xong. Hai anh chị nhà này cùng tuổi với nhau, chồng 38, vợ cũng 38. Rồi, ok. Xin phép cho em quay sơ qua cái nhà của mình một tí nha. Cú thay này lúc chế mình gì đó. Tao mà. Ô lên. Như thường lệ, bước vào nhân vật chính. Câu chuyện đầu tiên đó là chúng ta giới thiệu sơ qua ngôi nhà, môi trường sống của những hoàn cảnh diễn ra như thế nào. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi màn hình. Vào đây thì ngôi nhà của anh chị rất là đạm bạc và thô sơ thôi. Đây là cái bếp. Quý vị nhìn thấy đây là cái bếp củi. Ở đây là gia đình anh chị nấu bằng bếp củi. Tiến nhẹ vào đây. Ôi, đây có một cái kệ đựng chén như thế này. Đây mèn mén đây. Đây là mèn mén à? Tớ nói là móc của rồi. Rồi, móc của. Đây là gì? Đây là tròn, tớ nói là trò rồi. Cái này là bà con ăn mỡ lợn đấy quý vị, mỡ heo ấy, nhưng mà hết rồi. Ôi, xong rồi thì chỉ như thế này thôi. Canh rau cải. Thường là bà con ở trên này là ăn mèn mén với canh rau cải với lại rau bí như quý vị. Cô Đúc TV đi khám phá ở dưới vùng Ninh Thuận ấy là bà con ăn cơm ngô hay là luộc ngô ra để ăn kèm với lá đu đủ. Thì ở trên này người Mông mình là sử dụng mèn mén với lại là canh rau bí nhạt hoặc là canh rau cải nhạt. Đó là bữa ăn thường xuyên diễn ra trong gia đình. Đó cũng là ẩm thực truyền thống của bà con người Mông mình trên này. Đấy, chả có gì đâu. Đây là phòng ngủ. Đây là cái giường. Đỡ nói anh đi lốt chạp bư bồi Gió. Giường ngủ của anh chị thì nó như thế này thôi quý vị. Đơn giản lắm. Nói chung là gia đình này điều kiện kinh tế hết sức khó khăn. Vào đây. Ở đây cũng có một cái giường nữa. Có lẽ giường này là giường của những đứa con. Đỡ nói giờ mình nhựa lên chạp rồi. Cô Đúc nói không sai. Đây là giường của những đứa con đấy. Ôi, nói chung là mọi thứ đều cũ kỹ hết rồi. Ở trên này thì bà con luôn luôn tận dụng những cái đồ vật cũ kỹ rồi thì mình lại may vá lại. Đây mình vẫn có điện dùng nhỉ. Đợt tiền nó như chết tỉnh cu chúa. Đây là mình tỉnh cu chúa. Đấy, cô Đúc những video trước đó cô Đúc nói không sai. Ở trên này dù sai như thế nào, ít hộ dân như thế nào, ở trên này chỉ có một hộ này thôi, nhưng mà nhà nước vẫn bắc điện tới, vẫn làm đường bê tông tới. Đấy. Nhà nước mình rất là quan tâm. Nói chung là vùng này rất là quan tâm. Cô Đúc nghĩ thì chỉ có quan tâm được như thế thôi quý vị, chả nhiều hơn nữa. Ngoài ra còn phải để mình nỗ lực trong cuộc sống nữa. Mình còn chưa giúp được gì cho nhà nước mà. Đấy. Chứ không nên đòi hỏi nhiều. Điện nước, đường, bê tông các kiểu nhỏ này leo dốc như này quý vị, đó uốn như con rắn đấy. Nhà nước vẫn làm đường vào. Ở đây là cái chỗ mình thờ nhỉ. Nó là tính đá rồi. Tính đá đấy. Thường là em thấy là có mấy cái lông gà ở đây nhưng mà bây giờ không thấy nha. Cú bỏ hay là nó một tiệc cách để xem nó chỉ bỏ tiệc cách này. Bây nồi cho mông nhỏ ly xưa. Anh ấy chia sẻ là người Mông thì có nhiều kiểu người Mông. Mông trắng, Mông hoa rồi Mông đen, tùm lum Mông hết. Thì dân tộc Mông của anh là chỉ có như thế này thôi, không có lông gà ở giữa. Thường những cái hoàn cảnh khác thì Cú Đúc TV luôn luôn thấy họ test những cái lông gà ở đây nhưng mà ở đây là chỉ như thế này thôi theo anh chia sẻ. Qua bên này. Chỗ này thì chả có gì quý vị. Mấy cái thùng như thế này thôi. Ôi, nhà anh chị đơn giản lắm. Có cả quạt cho mình. Mùa nắng thì được quạt. Bên này là ngô. Nên là nó bóc cừ rồi. Ở trên này thì bà con 100% ăn mèn mén thưa quý vị. Chưa bao giờ biết về ăn cơm gạo là gì. Để mình hỏi lại xem có đúng hay không.
Đó nói nên nó mò bắt cứ xứ chỉ nó mắm lệp rồi. Mất quẩy rồi. Ở đây chỉ ăn mén mén thôi. Kia là con của anh hả? Đã có từ nhùa rồi. Con thứ mấy rồi? Tụt picture là Kia tụt lót kì. Tụt lót hư. tụt lo. Là con lớn đầu tiên. Đứa con lớn là tuổi con trâu à? Nhiều chung 2k9 quý vị. Do chính sách YouTube Cú Đúc TV không tiện nói tuổi, chỉ nói 2k mấy thôi là quý vị hiểu rồi. Mình đi ra ngoài này một tí nhỉ. Bước ra ngoài này thì Cú Đúc có thấy một cái bếp lò. Thường là người Mông mình làm những cái bếp lò là bằng tô lên bằng đất quý vị, nhưng mà ở trên này hầu như là không có đất, nên là anh chị đã tận dụng những cái viên đá này xếp lên tạo thành cái lò. Còn nếu mà chính gốc truyền thống là phải làm bằng đất. Nhưng mà tùy theo cái vị trí địa lý thôi. Không có đất thì không thể nào làm bằng đất. Ở trên này toàn đá. Cái này là mình nấu cám heo. Anh chị có nuôi heo. Đây là cái cối xay mèn mén đấy quý vị. Cái cối xay mèn mén này thì cũ rồi, có lẽ là anh chị không dùng. Nhưng mà đây là minh chứng rõ ràng để cho anh chị em biết là người Mông trên này xay mèn mén như thế nào. Nhưng mà cái này cũ rồi, cứ bỏ ngô vào xong là xay như thế này thôi. Rồi bột ngô rơi xuống rồi mình hốt ra bên ngoài. Đấy, đó là cách làm của bà con. Đây, cái này là cái tay quay xay mèn mén đấy. Đấy, ở bên này là có một cái để mình lắp vào đây. Nhưng mà cái này hư rồi. Đấy, quý vị nhìn thấy, ở đây toàn là đá. Ai già. Ở bên này thì có cái cửa hậu bằng đá quý vị, đẹp lắm. Đây, tiến lên đây thì đây là cái cửa hậu đi ra ngoài. Đường khá mòn hết, chắc là anh chị thường xuyên đi. Sao kế này giờ nên muối từ? Sao kế đó ơi, mù tỏ chào nước nát xí thế. Anh ấy nói là đường đi ra bên ngoài kia để toilet thôi. Ôi, có cái cổng đường đi ra toilet tuyệt vời, đẹp. Rồi, đó, thế thôi. Không gian xung quanh của anh chị và ngôi nhà của anh chị diễn ra như thế. Bây giờ chúng ta vào để chúng ta trò chuyện nhỉ. Em thấy mình có mua 2 cái tẹt nước ở đây để mình hứng nước mưa uống, như vậy chứng tỏ cái nguồn nước ở đây là thiếu thốn đúng không? Cô bỏ có do alo thống đề nó là chủ đề nào vậy hay để nó thở cứ mỗi đây là hầu bao giờ. Mua đây chỉ chủ lò hầu thôi à? Như này thế. Chủ lò hầu chứ. Tức là tận dụng nước mưa quý vị. Thế thì em hỏi anh như thế này, khi mà mình sử dụng hết cái lượng nước mưa như thế này thì mình mùa khô tới mình uống nước ở đâu? Thầu dù hầu tá đền là nó chế chỉ mua chỉ dùng bữa tỏ lúc cho tỏ là hầu thôi à? Tức là uống hết rồi mùa khô ấy là mình phải dùng can đi múc nước ở một cái hang đá ấy. Cái hang đá ở đâu tí nữa anh chỉ cho em nha, lúc khó chuột đâu nhau từ ít việc hoặc kia cô. Tỏ này lúc nào phải ta đấy trong mù là mày lên lò. Tỏ có. Ở bên kia quý vị, lát nữa chúng ta sẽ khám phá cái nguồn nước của anh chị uống, nó đi xa và diễn ra như thế nào nhá. Tính để nó gió nì dúa lò lên từ pa. Nếu mà ý là cô chú thì mua lò thì nếu mà lúc này mà thu vấn đề lúc tỏ thì chỉ lựa là cam gì thôi. 2 cái tẹt nước này là nhà nước hỗ trợ quý vị đấy, toàn bộ 2 tẹt nước này là nhà nước có tặng cho gia đình đây. Cú Đúc nói không sai, chỉ giúp được như thế thôi quý vị đấy, tình thương con người giữa nhà nước với người dân mình. Cú Đúc TV đi khám phá trên này cũng thế. Ở trên này thì xa không thể nào mà nhà nước đầu tư được cái bồn nước to bự chà bá giống như ở những cái chỗ khác được, bởi vì chỉ có 1-2 hộ thôi, không thể nào mà đầu tư hàng trăm thậm chí hàng tỷ đồng để mà làm những cái hố nước như thế được. Tặng cho 2 cái tẹt bự chà bá, ok, rất tốt. Em thấy ở cái khu vực này bẩn như thế này, tại sao mình lại không vệ sinh sạch sẽ để xử lý an toàn, mình sử dụng an toàn. Đó nó cũng buộc kẹt này này, cháu có chịu, còn thì hút xi mình gì. Chỉ giờ nếu thì nếu mà làm nào tôi tiền thì trời, nhưng với chỗ trái ở giờ thì lý giải đi ạ, chỉ mua kho lạnh nó một trò tổn ni một trò hậu rồi, nếu chỉ mua á chỉ từ lò chỉ thì nếu mà vua chúa thì thế nào. Anh ấy chia sẻ rằng là khi mà mưa xuống thì chỗ này không thoát nước được thì nó cứ ẩm như thế này rồi, thực ra thì nó không có sạch. Còn giống như trên kia nó cao hơn ấy thì nó khô ráo, nó sạch. Ở đây nước không thoát rồi, ok, mình chấp nhận. Thôi thế thì mình vào nhà nói chuyện một tí nhỉ.
Ở đây thì phên nhà thì anh ấy sử dụng cái tấm tôn. Cái tấm tôn này chắc làm lâu lắm rồi nhỉ, em thấy gì hết rồi. Cho vốn ăn tiếng lỗ rồi. đây là cái lò nhớ là chỉ lì mua thì cho vốn là thay chế thế là chỉ mua chỉ là so chế. Ở vùng này thì anh chia sẻ là không có gì để mà thay thế được, không có gỗ để mình đắp nhà và không có đất để chỉnh tường quý vị, nên là chỉ có bằng cách là sử dụng tôn thôi. Đây mình có thấy cái cày. Cái cày này lâu lắm rồi Cú Đúc TV chưa nhìn thấy quý vị. Đây, khi mà nói tới cái cày này truyền thống này á, là có lẽ là quý vị khán giả người Việt Nam ở Việt Nam mình đều biết hết rồi, nhưng mà một số vị khán giả ở nước ngoài ví dụ như Hoa Kỳ, Canada thì có lẽ là chưa biết đến. Cú Đúc TV nhân tiện đây giới thiệu sơ qua và cách dùng như thế nào để chúng ta rõ hơn. Cái lưỡi cày này thì được rèn bằng gang cứng đấy quý vị. Đấy, nó được uốn lượn như thế này. Cái này nó được chọc hẳn vào đất luôn. Rồi cái đầu bên này là cái dây kéo dài lên cái eo đầu của con bò ấy, xong rồi đuổi con bò đi là mình cứ đằng sau mình điều khiển là nó cứ đi như thế này. Đấy rồi thấy, xong rồi mình lật sang như thế này để cho cái lượng đất được cày kéo qua bên này phát, thế là được một rãnh để mình nhét ngô vào. Đấy, đơn giản như thế thôi. Cái này cũng nặng phết đấy. Đất ở trên này thì đất đá quý vị, nên là khi mà mình cày nó khó lắm, cho nên là những cái hộ dân trên này cày là phải mang cho mình một cái kỹ thuật rất là cao đấy. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi màn hình để chúng ta xem chủ nhà cái công đoạn mà đi múc nước nó khó khăn như thế nào và xa xôi như thế nào nhá. Ở vùng này thì cao nguyên đá, cái nguồn nước cực kỳ khan hiếm. Để anh ấy tường thuật trực tiếp lại. Dĩ nhiên là bây giờ đang được uống mùa mưa rồi, nhưng mà anh ấy vẫn mong muốn đi múc nước về để được uống cái nước ngầm nó sạch như thế nào. Hiện tại Cú Đúc TV đang đi trên một cái con đường bê tông khá là đẹp, rộng khoảng 1,5 mét. Nhưng mà theo như anh chia sẻ thì anh ấy chưa mua được cho mình cái chiếc xe máy để mình đi múc nước. Mỗi lần anh đi là anh toàn đi bộ như thế này thôi. Đó, cuộc sống khó khăn như vậy quý vị. Đôi khi là giao thông thuận tiện, nhưng mà gia đình lại không có phương tiện để đi lại phục vụ cuộc sống hàng ngày. Anh ấy dẫn mình đi xem cái nguồn nước xa như thế nào nha. Anh chỉ là ở phía tít đầu bên kia có cái nguồn nước. Phía đằng sau Cú Đúc TV là một cái vách núi đá cao tổng hổng như thế này. Ở phía bên dưới là bị lõm một chỗ, được nhô ra hình vòm như thế này quý vị. Theo như mắt thường nhìn thấy thì có thể dự đoán là cao tầm khoảng 500 mét. Rất cao. Thế thì bông tế đó. Bông tèm. Bên trời sông lại. Nhiều kho chỉ đem tàu ít sống. Năm ngoái. Theo như anh chia sẻ, năm ngoái thì có một bà cụ đi chặt củi ở trên cao này quý vị. Không may bị rớt xuống là không còn cái gì hết nữa quý vị. Đi luôn. Ở trên này cuộc sống của bà con luôn luôn gắn liền với cái sự không đảm bảo về sức khỏe đó là như thế. Rồi chúng ta đi tiếp nhỉ. Theo như Cú Đúc nhìn thấy thì con đường này khá là mượt mà, không rậm, chứng tỏ là gia đình cũng thường xuyên đi qua đường này để mình múc nước uống. Ở đây mỗi lần đi múc nước cứ như kiểu là mình đi đánh giặc đấy quý vị. Thông qua những cái đoạn đường đá nhỏ nhỏ này giống như bộ đội đi kháng chiến ấy. Ôi dồi, ở đây có một cái vách núi sâu xuống cái kia. Ở đây trơn đấy, mỗi lần đi phải cẩn thận đấy nhỉ. Thỏng gió môi tổ bông hay nó. Chỉ mua thành phố lúc mà giờ hậu ni thông tản đây mà lúc mua dây lò hành giấy lúc trả sẽ có họ lò. Lúc mà chủ ý là hành giấy có ni lò chủ đó này bông trên bông một hậu mà tàu sát này. Anh ấy chia sẻ là hồi xưa là có bà đi múc nước thì không may là mình bám vào cái vách đá này ở đây luôn. Ở đây luôn, bám vào cái vách đá xong bắt đầu không may trơn là bị té lăn xuống cái này. Nhưng mà không may, chỉ bị thương nặng thôi, không ảnh hưởng tới tính mạng. Quý vị thấy không? Cứ hở ra một cái là không đảm bảo sức khỏe. Cú Đúc đi bộ một tí là cũng thấy phờ phê rồi. Rồi chúng ta đi tiếp. Đi lùi cẩn thận nha em. Ở trên này thì có một điểm chung nữa là khi nào Cú Đúc TV đi trên những cái vách đá, trên những cái lan can đá thì luôn luôn có những cái hoa lan này, tươi mới lắm, đẹp lắm.
Tới rồi quý vị, tới cái nguồn nước rồi. Ôi, tới đây ngoài thấy nước mát lành ra, chúng ta còn cảm nhận trọn vẹn được cái khung cảnh đẹp ở đây. Ôi rồi ôi, đá này, ôi sướng. Vừa đây Cô Đúc TV nói chuyện thì cái giọng đập vào đá nó vang lại, nghe nó cũng sướng hết tai quý vị đấy. Ôi trời ơi, đẹp không? Ở trên này để mà làm một cái chòi ở đây thì rất đẹp. Ô, qua bên này người ta xếp cái gì đây? Nên được nó po lên nào chả? Ôi chà. Cho mình giàu à. Cho mình rất thịt. Theo như anh chia sẻ thì những đứa con nhỏ nhỏ của anh ấy qua đây xếp cái từng ô như thế này, tạo từng phòng nhà như thế này quý vị. Cô Đúc TV nói trước đó không bao giờ sai. Những đứa con ở trên này thì chỉ biết chơi với những vách đá, làm bạn với những hòn đá như thế này thôi. Đấy, hoàn toàn không biết về thế giới bên ngoài hiện đại và những cái xe, đồ chơi như thế nào. Đồ chơi của họ chỉ vách đá, đá là đá. Rủ nhau lên đây xếp những cái căn phòng như thế này, họ đã thấy có niềm vui trong đấy rồi. Ôi rồi lên đây thực sự là cảnh đẹp lắm quý vị. Đó, thấy không? Mỗi lần đi múc nước là bà con phải đi múc như thế này. Ui sướng. Ôi. Ở trên này có một cái hành lang đá kéo dài vô tận qua bên kia. Nói chung là tất cả những gì mà trời ban luôn luôn đẹp. Bàn tay con người dính vào, dù đầu tư tiền bạc cỡ nào đi chăng nữa, nhưng mà cái vẻ thiên nhiên sẽ không bao giờ bằng những gì mà trời ban tặng cho chúng ta. Rất thiên nhiên, rất đẹp. Ôi mát. Lên đây thực sự mát, mệt nhưng mát quý vị. Khi mà đi quay như thế này, vất vả là vất vả thật. Nhưng mà gặp những cái cảnh đẹp như thế này thì khiến cho cái tâm hồn của mình trở nên tươi sáng hơn rất nhiều, thích thú hơn, yêu đời hơn. Và từ đó trở đi mà mình cảm thấy thoải mái hơn, tập trung vào công việc hơn đó quý vị. Ở đây cô Đúc có phát hiện một cái hố đen xì vào bên trong quý vị. Để mình thử vào xem nào nó có rộng không. Ui dồi ôi, trong này đẹp, đẹp lắm quý vị. Thôi nhân tiện đây cho quý vị cùng trải nghiệm nhá. Ui đẹp. Ui. Cái hang này ở bên cạnh trái là có mấy cái lỗ đi đen xì thông qua tít ngoài kia quý vị. Còn ở dưới này có một cái lỗ nhỏ nhỏ nữa. Vào đi em, vào. Ngủ sau một chiếc đen. Hả? Một chiếc đen tạo thế ạ. Không sao, đúng không? Tạo đi lần mà không đi hết rồi. Mời quý vị đi theo chân Cô Đúc TV vào khám phá cái chỗ này luôn nhá. Ui rồi. Cái sao kế là một vợ đi. Một chiếc tàu à? Một chiếc tàu. Tức là ở trên này có một cái đường đi qua ngoài kia, nhưng mà nó bị tịt ở ngoài kia quý vị. Từ trên này có thể thấy. Đấy, đơn giản thế thôi, không vào nữa. Không hiểu sao thiên nhiên lại ban tặng cho ta những cái thứ đẹp như thế này quý vị. Vào đây nhìn nó sướng con người lắm. Nghiêng về phía bên trái này thì ở dưới này có một cái lỗ. Ui dồi. Thông qua cái lỗ này ở trong này. Ui, ở trong này rộng lắm quý vị ạ. Ở trong này cũng khá rộng rồi đó. Chúng ta nhìn vào, đấy thấy không? Có một cái lỗ đi xuống như này. Còn ở phía bên trên này nữa. Ui đấy. Ui thấy không? Đẹp. Ui nói chung là ok. Rồi chúng ta ra ngoài. Chỉ thế thôi. Mỗi một cảnh đẹp chúng ta lấy một tí để cho cô Đúc và quý vị cùng trải nghiệm vẻ đẹp của thiên nhiên này. Rất ok nha quý vị. Rồi chúng ta ra đây. Khi mà chiến tranh là mình núp ở trong này thôi, là mình cứ thế mà tỉa súng ra là rất ok. Thôi xuống. Cái nguồn nước đổ ra phát ra tiếng kêu róc rách cũng to phết đấy. Cái nguồn nước này có biết cạn không? Bỏ chợ khóa. Cho đến là bỏ chợ khóa. Chỉ khô nào. Quanh năm suốt tháng không cạn. Đây là một cái lượng tài nguyên nước rất tốt. Đây thấy rồi. Ui rồi ôi, nước ở đây mát lành quá quý vị ơi. Nước đổ từ trên cao xuống này, từng giọt này nối đuôi nhau, vĩnh viễn như thế, mãi mãi không bao giờ cạn.
Ôi nước đấy mát quá. Ở vùng này là anh chị còn được may mắn là uống nước sạch ấy. Ở những vùng khác là mình hứng nước mưa thôi. Ở nước mưa vào trong những kẽ đá là nước nó sẽ không được sạch như cái nguồn nước này đâu. Nước này có thể uống luôn nha quý vị, không cần phải đun sôi. Đi mệt là mình có thể uống được. Ôi ôi mát lắm. Thế là mỗi lần mình múc nước là mình múc vào can này đúng không? Đấy. Lên đây thì anh tiện là anh xách một can đầy. Can này là can 20 lít, tương đương với lại là 20 cân trên vai mỗi lần đi xách nước. Mỗi lần anh đi xách nước như thế này thì ngoài cái can ở trên vai thì anh còn xách trên tay nữa không? Ý rồi có toàn can để chơi, có chỉ được của chọt tế thế à? Hay Đấy, ý rồi chỉ để luôn nói dù của chọt tế thế à? chỉ cho. Chỉ chọt nặng nên là chỉ có gùi cái can này thôi quý vị. 20 đây là 20 cân đấy. Ôi nước ở đây. Nước ở đây sạch đấy. Ôi ở đây nghỉ ngơi xíu đó quý vị. Chúng ta tiến qua bên này một chút. Nguồn nước ở đây trong lành mãi mãi không bao giờ tịt. Tới khu vực này mát lắm quý vị. Ôi ok phết đấy. May mà vùng này trời ban cho cái nguồn nước vô tận như thế này để gia đình được uống. Ôi sướng, sướng lắm quý vị, mát ơi là mát luôn. Quý vị có thể nhìn thấy những giọt nước trời ban rơi từ trên cao xuống thông qua những kẽ đá và đã được lọc qua những cái lớp đá trầm tích quý vị, và đổ ra tạo thành một cái máng chảy xuống dưới như thế này, cực kỳ mát lành. Ở đây mát nhỉ, nhân đó leo rồi. Tại sao anh không làm nhà ở đây luôn? Vì cha con chịu ua chén nữa nó. Tại vì nếu mà dù mong dù tàu chơi nhau thế là dù cái gì nếu mà không xa tiền ý là đến lúc không tuần mà nếu là không xa thôi, nếu mà ý là đi là dù quỳ tàu nhiều cái mong những cái nhau tàu thì mình chỉ buồn thôi. Theo như anh chia sẻ, nếu mà xét về phong thủy ấy, thì bên dân tộc Mông của anh ấy là cấm kỵ làm nhà ở những cái vách đá như thế này. Giống như Cú Đúc TV nói trước đó, người Mông thì có nhiều loại Mông và cũng có phong tục khác nhau, dĩ nhiên là có tương đồng, nhưng mà len lỏi ở bên trong vẫn có một số nét khác nhau về phong thủy nhà ở. Giống như những người Mông khác thì những cái vách đá này lại là những nơi lý tưởng để bà con cất nhà ở cho mát, nhưng mà riêng đối với anh thì những cái vách đá như thế này kiểu là phong thủy không tốt nên là anh không làm nhà. Ôi, nếu như mà giống như Cú Đúc TV mà sống một cuộc sống ở trên này, chắc chắn sẽ xuất hiện một ngôi nhà ở đây. Vừa có cái cảnh view đẹp, vừa có nguồn nước cố định, không cần phải đi xách nước xa. Nhưng mà đối với anh ấy thì không làm, do phong thủy. Thôi thế thì mình về nhỉ. Mình về mình nói chuyện tôi chế rồi. Thôi nguồn nước tới đây là kết thúc quý vị. Cho chúng ta cảm nhận được cái nguồn nước của gia đình uống nó mát lành như thế nào và khung cảnh nơi đây hoành tráng như thế nào, để chúng ta cảm thấy video trở nên phong phú hơn. Bây giờ chúng ta sẽ về nhà tiếp tục câu chuyện chính của gia đình ngày hôm nay. Tổng cộng mình có bao nhiêu đứa con nhỉ anh chủ nhà nhỉ? Tàn cho một bị tụi mình nhỉ? Toàn thôi mà mua xa tù. Xa tù 7 đứa. Như vậy là đã có đứa nào đi lập gia đình chưa? Của tôi mua liền từ mùng dưới ở bên tề. Chỉ tao mua giờ mua từ ý đường thầy mà mua để thế. Mỗi tuần sai mình dưới tí là. Anh chị đang trẻ như thế này mà đã có một đứa con gái đi lấy chồng rồi quý vị. Đã có con chưa? Mùa nhùa đó. Chỉ tao mua đi lấy chồng rồi nhưng mà chưa có con. Cái đứa con gái đó là sinh năm bao nhiêu mà đã đi lấy chồng rồi? Tuổi thọ. Như vậy là 2K11 mà đã đi lấy chồng rồi. Tại sao mình lại cho con mình đi lấy chồng sớm như thế? Vì cha có bố tuần sai mình dính gió luôn. Mẹ chia sẻ rằng là ba mẹ cũng không biết, đợi biết thì đã yêu và đã đòi lấy chồng rồi.
Ở vùng cao như thế này cái nhận thức còn hạn chế thưa quý vị, nên là những bé gái người Mông, những người con trai người Mông là đa số là đi lấy chồng sớm. Còn những gia đình nào mà có điều kiện nuôi con cái đi học đàng hoàng và nhận thức cao hơn thì lấy chồng cũng muộn, nói chung là ít nhất là đủ tuổi. Nhưng mà đa số ở trên này Cú Đúc TV đi khám phá là lấy chồng sớm. Cái này là sự thật. Cú Đúc luôn luôn truyền tải những cái thông tin chân thực nhất tới cho quý vị. Khi mà người con đã yêu rồi, đã đi lấy chồng, mình muốn ngăn cản thì cũng khó nhỉ. Thầu dù tìm mấy tụi mình nhựa tư sĩ nhẹ là chạy dù dình chứ tấu vậy. Dạ. tao nhưng mà cả nên tao nhưng mà tao bé nó chạy thì sao tao cũng cho họ tự lấy chuyện tao dù lâu bao giờ tới mù này. Thì hoàn toàn cấm không được. Đã yêu rồi thì trái tim đã rung động, đã thấy một người nào đó rồi thì lời nói của bố mẹ nó tựa như gió thổi qua thôi quý vị. Phải chấp nhận. Những cái đứa con của mình anh chị có cho đi học hết không? Tìm mấy tụi mình nhựa nệp của bố một cần đỡ ta. Bố mù mà nó nhiều thôi mà dễ xúc cảm cả thứ cả tao tranh này nó cho cá lo tụ lo này mà cô yêu cô cho thứ hai khử tiền không nhưng mà thế trong Chị ấy chia sẻ rằng là những đứa con của chị hoàn toàn cho đi học hết quý vị. Đây là một điều đáng mừng và tích cực trong cuộc sống. Cú Đúc TV luôn ủng hộ. Anh chị phải luôn nhớ rằng là những đứa con mình dù mình có khó khăn như thế nào mình vẫn phải cho đi học đến nơi đến chốn. Nè chủ trong giống ở tiền dù tìm mấy tụi mình nhựa dù bố cận tớ. Bố mà bố tàn đó cận ta thì dùng một cận ta chỉ cái gì lò để cho xét tạo thôi. Với lại là bây giờ em dặn anh chị như thế này, những đứa con của mình đừng cho yêu sớm, phải luôn luôn dặn đừng cho yêu sớm, đừng cho lấy chồng và đừng cho lấy vợ sớm. Thảo non này tìm mấy tụi mình nhựa thì chỉ cho những yếu bọn này thì yếu chín gió lọ nhon giống nhóm bản do đâu. Khi mà con người mình ít nhất là phải đủ 18 tuổi trở lên thì cái cơ địa của mình nó mới phát triển được trọn vẹn. Lúc đó mình đi lập gia đình thì mới không ảnh hưởng tới sức khỏe. Thì mấy tụi mình nhủa chè yếu gió cậu dị trong tròn chê dù lưu tanh tà dù yếu gì giờ thì là chỉ sát rồi dù tụ khanh. Nếu chủ John giống lên tới thiết. Thi thoảng ở đây anh chị có thường xuyên đi làm công kiếm tiền về để nuôi con không? Nếu nhân đợt nó nề bùm cha xì mùng ô rò đọc cũng chế nhiều rồi dù tìm tụi mình nhọ. Dù nóว่าnó sát có sự kiện này là nó hay trong cái điều chỉ bao lúa gì nóว่าdù một tàu công ty gì dù thì là tàu là nóว่าmột thiên mình rõ thế dây rõ thế chỉ tàu hoàn tàu yuan tàu sư như này. Theo như anh chia sẻ rõ ràng là như thế này, mình ở những nơi xa xôi toàn là cao nguyên đá không. Bên cạnh đó mình không biết nói tiếng phổ thông cho nên là cũng hoàn toàn không thể nào mà đi làm công ty để mà kiếm tiền được. Giống như quý vị biết đấy, khi mà mình đã tham gia công ty thì ít nhất là tiếng phổ thông mình phải biết thì người ta mới nhận mình làm. Nếu như mà mình không biết tiếng phổ thông á, mình có khao khát đi làm thì người ta cũng không nhận được, mình sẽ rất khó để kiếm đồng tiền. Anh chị chia sẻ rằng là anh chỉ có đi xung quanh làng mạc, những gia đình nào mà có điều kiện hơn, người ta thuê mình trồng ngô trồng chó đấy thì mình đi làm. Đấy, nếu mà làm công ở đây thì thường một ngày là 100.000 một ngày quý vị. Đấy. Người ta cũng chỉ thuê mình đi trồng ngô để mà về ăn mèn mén thôi. Hoàn toàn không sử dụng vào mục đích kinh doanh kinh tế, nên là cái đồng tiền người ta cho mình ít lắm. Cuộc sống diễn ra hết sức khó khăn. Như thế thì ở đây là đa số công việc chính mình chỉ có là trồng ngô theo mùa về để mà làm cơm ngô ăn thôi nhỉ, ăn hẳn mén thôi nhỉ. Cả hai lên đỡ chị dù nhon nói chị tê giả hôn lựa chị gì cho bắc cừ cho bắc cừ cho lô ua máu quẩn nọ. Ở đây thì giống như anh chia sẻ hoàn toàn đúng, giống như Cú Đúc TV vừa nói. Thế thì anh chị làm ngô ở đây có đủ ăn quanh năm không? Nè cho bắc cừ nó bật sau nên nó lên xong. Thích cha hơn. Tức là vừa khít luôn quý vị, tức là mùa này mình làm mình thu hoạch cơm ngô là vừa đủ khít cho tới vụ sau chín. Theo như em tìm hiểu ở vùng này là có mùa đông, như vậy một năm mình chỉ trồng được một vụ ngô thôi đúng không? Đợt nó mòn tồn nó chè ít trồng dù nhỏ khó cho tới ít chế bóc cử sức của gió. Gì ở đấy thôi. Nên là ít trồng thì sẽ cho tới chỉ thôi, chỉ mua bách chỉ mua ấy chỉ. Nếu mà tồn nó thì chỉ trồng cầu đấy là u vậy thì dùng cho chỉ như vậy như vậy ít chỉ. Anh chia sẻ là có mùa đông nên là chỉ trồng được một vụ trong một năm thôi quý vị. Đấy, cho nên là cũng khó khăn đấy. Cú Đúc TV nhìn sơ qua thì những đứa con mặc những bộ đồ hết sức rách rưới quý vị. Đấy, một bộ có lẽ là mặc quanh năm suốt tháng.
khó khăn. Bố mẹ thì không biết tiếng phổ thông nhưng mà sinh hơi nhiều. Thế tại sao mình lại không sinh ít đi để mà đỡ khổ? Về cha chi dù mình nhuận trời mình chỉ có chi sót rồi nhỉ, dù ít tù tàu là dù chống tạm vào. ví dụ đó tụ lúc nào không chỉ trong à ô tụ không một gì trong là tụ xài à ta có cái lần này ô tụ nó không chỉ tụ lo thế tụ giàu tụ lo thế tụ xài cái ô nó không mua nó chỉ trong thì ít tụ là ba rồi này tiền lão nó thứ như này nè. Anh chị chia sẻ rằng anh chị không may mắn sinh ra được 2 đứa con, tức là mắt không được bình thường quý vị, tức là bị khiếm thị về mắt đấy, cho nên là mới cứ quyết định đẻ như thế. Để mà sau này còn giúp đỡ được công việc gia đình. Người Mông mình là thế, luôn luôn mong muốn có nhiều con để sau này họ lớn lên, họ giúp đỡ được công việc trong gia đình, để tức là những cái công việc đồng áng, trồng ngô các kiểu ấy đó. Đó là cái nguyên nhân mà anh chị sinh khá là nhiều con. Anh chị là chỉ một vợ một chồng thôi đúng không? Nè ít tuổi gì thì ít tuổi bao nhiêu sức bây giờ? Do mà. Khó rong. Anh chị là một vợ một chồng cho tới bây giờ. Là hai anh chị là đồng tuổi nhau, 38 tuổi. 38 tuổi nhưng mà đã có thông gia rồi. Ở đây anh chị có thường xuyên đi chợ không? Nhân đợt nó nệp một chashi mùng khử. Mua đấy mà. Mùng thế. Mua điểm đê đi. Thì mua cây đỏ mà hôm mua đấy mua cây đỏ thì mua đấy. Anh chị chia sẻ lại đi nhưng mà ít lắm. Bởi vì đường xa mà, tuy rằng nhà nước làm đường bê tông nhỏ nhỏ vào nhưng mà đi đoạn đường khá xa đấy, đi xe là leo chọc trời như thế này, đây như thế này, khá xa. Mỗi lần đi chợ thì mình thường là mình mua những gì? Y rau mùng khứ này cha chi yếu đắt chi? Chỉ yếu mua cây đỏ thì dùng mua. Nhưng mà mua lò mua cho mình chỉ không nhặt đâu cho mình mua mua cần tao đây, như thế à? Yun chế mình chính thế thế à? Mình chế chế mình chính thế. Cũng là câu trả lời thông thường của những bà con trên này. Lâu lâu đi chợ mua ít muối và mua bột ngọt, có tiền thì mua thêm những bộ quần áo để cho các bé đi học. Không biết quý vị thấy hoàn cảnh gia đình này như thế nào? Còn khi mà Cú Đúc TV chạm mặt thực tế và thông qua khai thác thực tế thì gia đình này hoàn toàn hết sức khó khăn. Hiện tại vẫn còn đang 6 đứa con, còn đang đến trường. Thế cái đứa con trai kia có đi học không? Tù nhiều túp vào cần tới. Chỉ cả là bố một cào đấy mà là chỉ bố cào gì nếu cho lò nhỏ trẻ thôi. Cho lò thì tuần sai phụ cận đó, tuần sai có một chiếc bộ kế phụ cận đó. Cả mà. Đứa con trai lớn nhất của gia đình là 2K10 ấy, là không đi học quý vị. Trước đó là bố mẹ cho đi học nhưng mà mắt em ấy bị khiếm thị nên là nhà trường không nhận, là cho về. Khó khăn đấy quý vị. Cho nên là hoàn cảnh gia đình này Cú Đúc TV quyết định giúp. Hôm nay lên đây thăm hoàn cảnh gia đình anh chị, Cú Đúc TV có mua một món quà nhỏ nhỏ tới gửi tặng anh chị nhá. Đầu tiên là một cái bao gạo đặc sản Thái Thơm. Đây là gạo ngon nhất ở vùng này. Chón riêng là chiếc át tàn thó. Rồi mua một thùng mì tôm hào hào. Ăn mén mén nhiều rồi, lâu lâu cũng phải có bữa gạo ăn để thấy ấm lòng hơn. Cú Đúc nói đi nói lại, ở trên này gia vị quý nhất là những gói muối như thế này đây. Tuy rằng là rẻ tiền thôi nhưng mà quý. Đấy, muối 5 gói muối bự chà bá đây. Rồi bắt đầu 2 gói bột ngọt bự chà bá luôn, nó 19. Đó, thốt trò thiên. Khi nãy kiểm tra thì mỡ cũng hết rồi. Giờ chuyển sang ăn dầu ăn xem là có khác một xíu nào không nhá. 2 chai dầu ăn đây. Nhớ tôi cho nó là trơn nề giò. Toàn bộ cái số nhu yếu phẩm này là Cú Đúc TV trích một ít tiền của Mạnh Thường Quân, chị Bích Vân ở 94 đường Nguyễn Phi Khanh, Lạng Sơn. Trước đó chị Bích Vân chuyển cho em 2 triệu làm quỹ chung. Thì đây là gia đình thứ hai mà tình yêu thương của chị đã lan tỏa tới. Quỹ trước đó của chị là còn 1,5 triệu. Nhưng mà Cú Đúc TV trước đó đi truyền nước chị thấy thương, chị có nói với em là tặng cho em 500 để em làm viện phí. Tấm lòng của chị đã được em ghi nhận trọn vẹn, sâu sắc. Em đã tâm sự riêng với chị rồi. Thì quỹ của chị còn là 1 triệu. Hôm nay em quyết định trích
ra mua cái đống này là 650k, thì quỹ của chị Bích Vân hiện tại còn lại 360k chẵn thưa chị. Chưa dừng ở đó, gia đình đây là một gia đình đông con, những đứa con vẫn được gia đình mình cho đi học một cách đàng hoàng, đó là một điều tích cực đáng mừng. Những đứa con thơ cứ ngồi ngơ ngác như vậy, quần áo thì mặc thiếu thốn. Cú Đúc TV rất thương. Sau đây là tên các mạnh thường quân mà Cú Đúc TV trích. Cú Đúc TV xin phép đọc một cách rõ ràng và minh bạch. Kính thưa mạnh thường quân cô Tám ở Đê Tô Hoàng, Bạch Mai, Hà Nội. Trước đó cô gửi cho con 1 triệu làm quỹ chung và giao toàn quyền cho con được phép điều tiết số tiền. Hôm nay con Cú Đúc TV quyết định trích 500k ra hỗ trợ gia đình đông con này. Chưa dừng ở đó, kính thưa anh Vương Hùng ở phường Bình Trị Đông, Bình Tân, Hồ Chí Minh. Trước đó anh chuyển cho em 2 triệu và như thường lệ đã giao quyền cho em được điều tiết toàn bộ số tiền này. Hôm nay em quyết định trích ra 1 triệu giúp đỡ gia đình anh chị đông con này. Kính thưa mạnh thường quân giấu mặt ở Ngọc Trạo, Thanh Hóa. Trước đó đã chuyển cho em 500k để đi giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn. Hôm nay em quyết định trích trọn vẹn tình yêu thương của chị, đó là 500k giúp gia đình này. Quỹ của chị đã kết thúc vào ngày 24 tháng 8, tức ngày hôm nay, thưa mạnh thường quân giấu mặt ở Ngọc Trạo, Thanh Hóa. Chưa dừng ở đó, kính thưa mạnh thường quân Kay Hoàng ở bang Louisiana, Mỹ. Quỹ của chị trước đó còn 22 triệu. Hôm nay thăm hoàn cảnh gia đình này, Cú Đúc TV quyết định chi 1 triệu hỗ trợ cho gia đình này. Thì quỹ của chị còn lại là 21 triệu chẵn, thưa chị Kay Hoàng ở bang Georgia, Mỹ. Thì tổng cộng số tiền trích của các mạnh thường quân lại là tròn 3 triệu đồng. Hôm nay Cú Đúc TV sẽ trao trọn vẹn 3 triệu đồng của các mạnh thường quân mà Cú Đúc TV vừa đọc tên giao cho gia đình anh chị, để anh chị được sắm những bộ đồ mới để cho các con được mặc để đi đến trường, chuẩn bị bước vào năm học mới rồi thưa quý vị. Giống như em vừa nêu tên các mạnh thường quân vừa rồi, em quyết định giúp anh chị là 3 triệu đồng. Nó là của tuổi của pan này p trọ nhiều đó. Đây còn này chúa tao chỉ cho thế trâu cho mình tụi mình nhuộm cẩn tớ. Tổng lên 1 triệu. Chỉ một lấy trà. Đây 2 triệu. Đấy. Đây 3 triệu. Đấy, hôm nay gặp được Cú Đúc TV, gia đình mình có vui không? Nó nói chi Cú Đúc TV này vào trong xe. Vào trong xe. Ở trong xe cả em mua áp tù nhất là mạnh thường quân ấy tù nhất tầm mỹ đấy. Ba nhà trong này này bớt xa ủa nó chỉ ủa trâu lớn. Có muốn nói một lời cảm ơn nào tới các mạnh thường quân của chúng ta? Anh cứ nói tiếng Mông, em sẽ dịch trọn vẹn cái tấm lòng của anh cho quý vị khán giả cũng như mạnh thường quân, không thiếu một lời, không dư một lời. Ủa trò này thì sao đấy vậy tụ nua Cú Đúc TV. Đúc TV này nua trong xe mua tàu thì như hồi bây giờ như này lò mua vừa cái khó nhật đó là cho mình nhiều cảnh ta uống này trò sao đấy đấy. Cú Đúc TV xin phép được dịch như thế này. Xin chân thành cảm ơn tới tất cả các vị thường quân cũng như vị khán giả và Cú Đúc TV hôm nay tới đây đã mua được một phần quà yêu thương cũng như là trao tặng 3 triệu để đi mua đồ cho những đứa con để bước vào năm học mới. Xin chân thành cảm ơn các vị sâu sắc. Đó là những lời anh vừa nói. Thế thì đó, tình hình là cứ như thế thôi. Những tấm lòng yêu thương của các vị thường quân đến với Cú Đúc TV một cách tự nguyện và nguyện vọng. Cú Đúc TV là một cầu nối trao tặng tất cả những món quà đó tới gia đình khó khăn nói chung và anh chị nói riêng, không thiếu một xu, không thiếu một đồng. Nó nói về tôi nói về mỗi khó hỏng của liền đợt nó xứ ba tôi mới cho nhà mẹ có xa cho tôi để cho gì lên đợt nó xưa rồi trên một lấy trà. Gia đình cảm ơn Cú Đúc díu dít thưa quý vị. Đấy, như thường lệ thôi, cái giai đoạn phát quà cũng là giai đoạn kết thúc câu chuyện. Cuối video cho Cú Đúc TV xin gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới tất cả quý vị khán giả nói chung và các vị thường quân nói riêng.
Nếu như quý vị thấy kênh của Cú Đúc TV hay, đừng quên thả một nút like, ấn nút chuông, đăng ký để đón nhận những video mới nhất của Cú Đúc. Và bây giờ chúng ta nói lời tạm biệt. Xin chào.